lao động, vừa sáng tạo, bồi đắp nên một nền văn hóa truyền thống giàu bản sắc. Họ có ngôn ngữ, chữ viết riêng, có đời sống tín ngưỡng gắn bó với đạo Phật và luôn giữ gìn truyền thống đoàn kết, hiếu khách, tôn sư trọng đạo, thủy chung với cộng đồng các dân tộc anh em. Trong kho tàng di sản ấy, lễ mừng cơm mới Kim Phổ Hó được xem là ngày Tết lớn trong năm, diễn ra vào rằm tháng 8 âm lịch theo lịch Việt, tức rằm tháng 10 theo lịch của người Lào. Đây là dịp để bà con tạ ơn tổ tiên, thần linh đã phù hộ mùa màng bội thu, mưa thuận gió hòa. Cũng là ngày để tưởng nhớ những người đã khuất, đồng thời là cuộc sum họp thiêng liêng khi con cháu dù đi xa vẫn trở về đoàn tụ bên gia đình.